Nếu bạn từng đi du lịch châu Âu, Đông Nam Á hay thậm chí nhiều nước Trung Đông, chuyện gọi một ly bia buổi tối là điều rất bình thường. Nhưng nếu một ngày bạn đặt chân xuống sân bay Tehran, thủ đô của Iran, bạn sẽ nhận ra một điều rất khác. Ở đất nước này, rượu bia gần như không tồn tại trong đời sống công cộng. Không có quán bar, không có cửa hàng bán rượu, không có bia ở trong nhà hàng. Thậm chí trong các khách sạn sang trọng cũng không phục vụ rượu. Luật pháp Iran cấm hoàn toàn việc sản xuất, bán, nhập khẩu, sở hữu và uống rượu. Quy định này áp dụng cho hầu hết mọi người trong xã hội và được thực thi khá nghiêm ngặt. Điều đó khiến Iran trở thành một trong những quốc gia hiếm hoi trên thế giới cấm rượu gần như tuyệt đối. Nhưng vì sao một đất nước rộng lớn với dân số hơn 85 triệu người lại có luật cấm nghiêm khắc như vậy? Và nếu một du khách nước ngoài đến đây uống rượu, uống bia thì mọi chuyện sẽ được xử lý như thế nào? Gốc rễ của lệnh cấm rượu ở Iran nằm trong luật Hồi giáo. Iran là một quốc gia Hồi giáo và hệ thống pháp luật của nước này chịu ảnh hưởng rất mạnh từ Sharia, tức là luật Hồi giáo. Trong nhiều lĩnh vực của đời sống, trang phục, hôn nhân cho đến ăn uống, các quy định tôn giáo đều có tác động trực tiếp đến luật pháp. Vì vậy, câu chuyện cấm rượu ở Iran không đơn giản chỉ là một quy định hành chính, mà thực chất bắt nguồn từ cách nhìn nhận của tôn giáo đối với việc uống rượu. Trong đạo Hồi, rượu được gọi bằng một từ rất quen thuộc, đó là khamr. Từ này dùng để chỉ tất cả những loại đồ uống gây say. Theo giáo lý Hồi giáo, ở đây được xem là haram. Haram tức là những điều bị cấm đối với tín đồ. Khái niệm haram trong Hồi giáo khá nghiêm ngặt. Đó là những thứ mà người theo đạo được khuyên phải tránh hoàn toàn, giống như là thịt lợn hay là cờ bạc. Rượu nằm trong nhóm này vì các giáo sĩ Hồi giáo cho rằng nó có thể làm con người mất đi sự tỉnh táo và kỷ luật. Lý do mà các học giả Hồi giáo đưa ra thực ra cũng khá đơn giản. Họ cho rằng sau khi con người uống rượu, khả năng kiểm soát bản thân sẽ suy giảm rất nhanh. Một người bình thường sẽ cư xử rất chừng mực, nhưng khi say rượu thì dễ nói những lời không đúng mực, dễ nổi nóng, dễ hành động bốc đồng. Trong quan điểm của tôn giáo, điều đó dẫn đến những hệ quả tiêu cực cho xã hội như xung đột, bạo lực hoặc các hành vi sai trái. Không chỉ vậy, trong đời sống tôn giáo của người Hồi giáo, việc giữ sự tỉnh táo còn gắn liền với việc cầu nguyện. Người Hồi giáo có nhiều thời điểm cầu nguyện trong ngày và việc đứng trước Thượng Đế trong trạng thái say xỉn bị xem là không phù hợp. Vì vậy, từ rất sớm trong lịch sử Hồi giáo, rượu đã bị coi là thứ nên phải tránh xa. Chính vì lý do đó mà trong kinh Koran, cuốn kinh thiêng liêng của đạo Hồi, nhiều đoạn đã khuyến cáo tín đồ không nên sử dụng các chất gây say. Những lời khuyến cáo này không chỉ nhắm riêng vào rượu mà còn hướng đến tất cả những thứ có thể làm con người mất đi sự tỉnh táo, và tất nhiên có cả bia. Tuy nhiên, điều thú vị là không phải quốc gia Hồi giáo nào cũng áp dụng quy định này theo cùng một cách. Ở nhiều nước Trung Đông hay Bắc Phi, luật cấm rượu đã áp dụng tương đối linh hoạt. Ví dụ ở Thổ Nhĩ Kỳ, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất hay Qatar, rượu vẫn có thể được bán trong khách sạn, nhà hàng hoặc các khu du lịch dành cho du khách nước ngoài. Những nước này cố gắng cân bằng giữa luật tôn giáo và nhu cầu của du lịch. Nhưng Iran thì khác. Sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979, chính quyền Iran quyết định áp dụng luật Hồi giáo một cách nghiêm ngặt hơn trong đời sống xã hội, và rượu trở thành một trong những thứ bị cấm gần như tuyệt đối. Ở Iran ngày nay, sản xuất, bán, uống rượu trong đời sống công cộng đều bị coi là vi phạm pháp luật. Nói cách khác, lệnh cấm rượu ở Iran không chỉ là một quy định đơn thuần về đồ uống, nó phản ánh cách mà quốc gia này lựa chọn xây dựng xã hội dựa trên nguyên tắc tôn giáo. Thực tế thì trước năm 1979, trước cách mạng Hồi giáo, Iran họ không hề cấm rượu. Dưới thời của Mohammad Reza Pahlavi, vị vua cuối cùng của Iran, xã hội khá cởi mở. Ở những thành phố lớn như Tehran hay là Shiraz, người ta có thể tìm thấy quán bar, câu lạc bộ đêm, nhà hàng phục vụ rượu vang và cả các hộp đêm kiểu phương Tây. Nhưng tất cả chỉ thay đổi sau cách mạng Hồi giáo. Cuộc cách mạng đã đưa giáo sĩ Khamenei lên nắm quyền và biến Iran trở thành một nhà nước thần quyền Hồi giáo. Chính quyền muốn xây dựng một xã hội thuần khiết Hồi giáo. Một trong những việc đầu tiên họ làm là đóng cửa toàn bộ quán bar, đóng cửa các nhà máy rượu và cấm hoàn toàn rượu trong xã hội. Từ thời điểm đó, luật cấm rượu trở thành một phần của hệ thống pháp luật tại Iran. Thế cố uống thì sao? Ở nhiều nước, uống rượu là chuyện bình thường, nhưng ở Iran uống rượu là một tội và tội thì phải phạt. Theo luật của Iran, uống rượu có thể bị phạt 80 roi. Nếu một người nhiều lần tái phạm, hình phạt thậm chí có thể nghiêm trọng hơn. Trong một số trường hợp hiếm hoi, những người tái phạm nhiều lần bị kết án tử hình. Tất nhiên trên thực tế, các hình phạt nặng nhất không xảy ra thường xuyên, nhưng điều đó cho thấy Iran coi vấn đề nghiêm trọng đến nhường nào. Chuyển sang một câu chuyện khác, nhiều du khách khi nghe đến chuyện Iran cấm rượu thì thường nghĩ rằng chắc là cái luật này chỉ áp dụng với người Iran thôi, còn khách du lịch như mình chắc vẫn được uống bình thường. Nhưng thực tế cũng hoàn toàn khác. Ở Iran, luật cấm rượu áp dụng cho tất cả mọi người, bất kể bạn là người bản địa hay du khách nước ngoài. Khi bước chân vào lãnh thổ Iran, bạn phải tuân theo luật của nước này giống hệt những người dân địa phương.
trừ một nhóm nhỏ sẽ được nói ở phần sau của video. Điều đó có nghĩa là du khách đến Iran không được mang rượu vào nước này, không được mua rượu và cũng không được uống rượu trong các nhà hàng hay nơi công cộng. Nếu bạn lỡ mang theo một chai rượu trong hành lý khi cập cảng, rất có thể sẽ bị phát hiện khi máy soi ở sân bay hoạt động. Trong trường hợp đó, Hải quan Iran sẽ tịch thu ngay lập tức. Có những trường hợp du khách còn bị giữ lại để thẩm vấn xem chai rượu đó mang vào với mục đích gì, có phải với mục đích làm hư người Iran hay không. Vì vậy, lời khuyên đơn giản nhất cho bất kỳ ai chuẩn bị đi du lịch Iran nếu có đủ can đảm là đừng mang rượu theo người. Điều đó vừa giúp bạn tránh rắc rối với hải quan, vừa giúp chuyến đi diễn ra suôn sẻ hơn. Đối với nhiều du khách phương Tây, đây là một trải nghiệm khá lạ vì ở rất nhiều quốc gia, việc mang theo một chai rượu vang trong vali là chuyện hoàn toàn bình thường. Đi kèm với đó, một trong những điều khiến người ta bất ngờ nhất khi đến Iran là ở nơi này gần như là không có quán bar. Không phải là ít quán bar mà là không có quán bar nào được hoạt động công khai. Ở những thành phố lớn, bạn có thể nhìn thấy nhiều quán ăn, quán trà, quán cà phê. Các nhà hàng bar tư phục vụ đủ loại món ăn nổi tiếng. Nhưng nếu bạn hỏi nhân viên phục vụ rằng ở đây có rượu hay bia hay không, câu trả lời gần như chắc chắn sẽ là không, không ai dám nói có. Thay vì uống rượu, họ uống một cái khác. Iran có một văn hóa uống trà cực kỳ mạnh. Người Iran uống trà gần như cả ngày. Trong nhiều nhà, ấm trà luôn được đặt sẵn trên bếp và có thể được rót ra bất kỳ lúc nào. Trà bar tư thường được pha khá đậm và uống trong những chiếc ly thủy tinh nhỏ. Khi đến Iran, người ta dễ dàng bắt gặp cảnh mọi người ngồi trò chuyện hàng giờ ở trong quán trà. Ngoài trà, người Iran còn có nhiều loại đồ uống truyền thống rất thú vị. Một trong số đó là Sharbat, loại nước trái cây pha với các hương liệu như hoa hồng hoặc là nghệ tây, tạo ra hương vị rất đặc trưng của Trung Đông. Còn có một loại sữa chua mặn có vị hơi chua, thường được uống cùng với các món nướng. Với nhiều du khách phương Tây, quen uống bia trong bữa ăn, việc chuyển sang uống sữa chua mặn có thể là một trải nghiệm rất lạ lẫm. Mặc dù luật cấm rượu bia rất nghiêm, điều đó không có nghĩa là toàn bộ Iran hoàn toàn không có rượu. Trên thực tế, rượu vẫn tồn tại trong xã hội Iran theo những cách kín đáo. Một số người tự nấu rượu chui trong nhà bằng các phương pháp thủ công, một số khác mua rượu buôn lậu từ nước ngoài. Iran có đường biên giới với nhiều quốc gia như là Iraq, Thổ Nhĩ Kỳ hay là Armenia. Chính vì vậy, rượu đôi khi được tuồn vào nước này qua các tuyến buôn lậu. Tất nhiên, toàn bộ hoạt động này diễn ra trong thị trường chợ đen và luôn tiềm ẩn rất nhiều rủi ro. Vì rượu bị cấm nên giá của nó trên thị trường chợ đen thường rất cao, có khi đắt gấp nhiều lần so với giá ở các nước khác. Cũng có những ngoại lệ khác, bởi vì tuy Iran là một quốc gia Hồi giáo, nhưng bên trong đất nước này vẫn tồn tại một số cộng đồng tôn giáo thiểu số được nhà nước công nhận. Trong số đó, người Armenia là những người theo Kitô giáo, cộng đồng Do Thái và những người theo những tôn giáo cổ khác cũng tồn tại. Những cộng đồng này được phép sản xuất và sử dụng rượu trong phạm vi riêng của họ, chủ yếu phục vụ cho các nghi lễ tôn giáo, thờ cúng hoặc sinh hoạt gia đình. Vì vậy, nhà nước Iran cho phép những cộng đồng này duy trì truyền thống đó. Tuy nhiên, quyền chỉ giới hạn trong những cộng đồng nhỏ như vậy. Họ không được bán rượu ra thị trường, không được mở cửa hàng bán rượu công khai. Điều đó có nghĩa là du khách nước ngoài cũng không thể đến được những nơi này để mua rượu hợp pháp. Điều thú vị là nếu nhìn vào lịch sử xa xưa, Iran không phải lúc nào cũng cấm rượu. Thực ra thì cái vùng đất Ba Tư cổ đại, tức là Iran ngày nay, từng là một trong những nơi sản xuất rượu lâu đời nhất trên thế giới. Các nhà khảo cổ đã tìm thấy dấu vết rượu vang ở khu vực này từ khoảng 3.500 năm trước công nguyên. Trong nhiều thế kỷ, rượu vang Ba Tư từng rất nổi tiếng. Nó xuất hiện trong các bữa tiệc của hoàng gia và trong đời sống văn hóa của người dân. Trong thơ ca Ba Tư cổ, rượu vang thường được nhắc đến như biểu tượng của niềm vui và sự tự do. Nhưng, ngay sau cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979, mọi thứ đã thay đổi hoàn toàn. Chính quyền mới đóng cửa toàn bộ các quán bar và nhà máy rượu. Từ đó trở đi, rượu gần như biến mất khỏi đời sống của một người Iran bình thường. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nút like luôn sẵn có, kèm với đó là nút đăng ký kênh. Nếu cảm thấy thú vị thì bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.